chút đi bao năm ưu sầu, ưu sầu. Trên con đường xưa những chân rộn rã không hiểu tại sao. Nhà tù mưa thoáng cánh cửa rồi, người về từ chỗ nơi xa xôi. Trong ta đã quên mọi chuyện qua rồi. Hôm nay bờ vai em sao vừa rũ đi bao vết hào gầy. Trong mắt mẹ tươi lên anh gió ấm mát trôi về đây. Chiều người trao ra khắp phố phường gọi nhau từng tiếng vây thân thương. Ta vui với nhau một chữ mối tình. Nhiều đêm ta ôm ngàn thao thức mong chờ, nhiều đêm lo toan vui trong khuôn khó, nhiều đêm ta tưởng chừng sẽ không bao giờ thẳng lưng đứng dưới cõi trời nở hoa. Hôm nay chỉ sẽ như mưa qua đi làm tháng gian manh thì ghét mắt trong ta lui. Đã vỡ đứt xanh màu về đây mơ khóa trái tim nhau. Ta vui với nhau chỉ nên vui đâu. Tôi biết đây là hai câu mà tôi hay tự nhắc mình. Hai câu thơ đó dường như là của Trần Dần thì phải. Đó là chúng ta đi như quả đất khổng lồ, hiền hậu lắm nhưng đi quả quyết.